Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh xếp hay là bánh quay dạt, nhưng mà với một cái kiểu mới hơn. Bánh rất là giòn và có độ xốp với nhân thịt đậm đà nè. Mình tạo hình nhìn hấp dẫn và bắt mắt nữa. Món này thì ai cũng mê hết á, đặc biệt là các trẻ nhỏ đó. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị nguyên liệu. Mình có đây là cái bột đa dụng, mình dùng gói này là 500g nha. 30g bơ, đun cho nó chảy ra, mình dùng cái bơ thực vật này nè. 30g dầu ăn, chút xíu muối. Mình sẽ dùng hết cái gói bột đa dụng này cho vô cái thau, cho vào chút xíu muối luôn. Các bạn sẽ trộn sơ nha, cho phần muối nó đều với bột. Mình sẽ cho dầu ăn nè, lần lượt dầu ăn, rồi bơ mình nấu cho nó chảy ra. Các bạn cho nguyên cái chén vô trong cái nồi nước sôi là chút xíu nó chảy ra, trộn đều lên. Trộn cho nó đều xong rồi cái mình cho vào đây từ 200 cho đến 220ml nước, tùy theo bột cũ hay mới Ở đây thì mình dùng 220 luôn Các bạn trộn lên nha. Nước này là mình dùng nước lạnh bình thường, không cần phải nước ấm gì hết. Trong bột mà có bơ thì khi mà mình chiên lên cái bánh nó sẽ thơm nè. Nhồi cho thật mịn để khói bột của mình nó tụ thành một khối vậy nè. Vậy là được rồi. Bây giờ mình đậy lại và mình để yên 15 phút. Trong thời gian đó thì mình chuẩn bị đây là 300g thịt. Mình xay ra nhưng mà đừng có xay nhuyễn quá. Tiếp theo mình có là hành lá, cà rốt, củ hành tây, củ sắn. Cuối cùng là nấm mèo, ngâm nước cho nó nở ra. Thì tất cả các nguyên liệu này mình có là 700g nha. Cà rốt thì mình lấy nửa củ thôi. Các bạn sẽ cắt lát ra cho nó mỏng mỏng, rồi mình cắt sợi lại nha. Hạt lựu, mình sẽ cắt hạt lựu lại rồi để qua bên. Tương tự thì củ sắn cũng vậy luôn. Cái củ sắn này thì mình chỉ dùng nửa củ là nó đủ. Cắt sợi rồi cũng cắt hạt lựu nhỏ lại cho nó đều với cà rốt. Hành tây thì các bạn dùng nửa củ cho nên mình làm cách này, cũng cắt hạt lựu nhỏ. Nấm mèo thì các bạn sắc nhỏ xong rồi mình băm nhuyễn lại. Quay trở lại thau bột, mình để 15 phút. Bây giờ các bạn thấy phần bột của mình nó mịn hơn. Và bước này thì các bạn nhồi sơ lại nha. Nhồi cho khối bột của mình nó dẻo và nó không còn dính tay, rất là mịn luôn. Thì mình đậy nắp, mình để tiếp. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn, phi thơm phần hành tây cho nó thơm lên. Rồi mình lấy phần thịt mình cho vào mình xào. Thịt này thì mình dùng vừa có mỡ vừa có nạc luôn ăn nó ngon. Xào cho thịt săn thơm. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho củ vô nha. Mình cho củ sắn và cà rốt vô luôn. Xào cho phần củ này nó chín. Cho nấm mèo vô. Mình xào cho phần củ chín thì mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, chút xíu muối. Xào đều lên nha. Gia vị thì mình nêm cho nó vừa miệng, đừng có quá mặn. Xào cho phần củ nó chín và cái nhân này nó phải khô lại. Cuối cùng thì mình sẽ cho hành lên. Và mình cho thêm một ít tiêu xay nữa cho nó thơm. Đảo đều nữa cho hành nó thơm lên là được Rồi mình tắt bếp nha. Mình để đây cho nhân nguội. Quay trở lại thau bột, mình để thêm 15 phút nữa là tổng cộng mình để nửa tiếng. Các bạn thấy phần da rất là mịn ha. Rồi bây giờ mình lấy nó ra, phủ chút xíu bột áo. Rồi các bạn nhồi sơ lại. Nhồi sơ qua thôi, khoảng 2 phút là được. Dàn cho khối bột nó mỏng ra để mình dễ chia đó. Cắt sợi ra. Cái bánh này mình làm cũng nhỏ nên mình sẽ chia nhỏ. Mỗi một viên bột thì mình dùng khoảng 15g. Các bạn có thể cân hoặc là mình cứ chia bình thường.
chia cho nó đều đều vậy nè. Xong rồi mình sẽ cho trở lại cái hộp nha. Các bạn đừng có để ở ngoài, bột nó sẽ bị khô. Mình cho vô cái hộp hết luôn. Và trong bột có dầu á, cho nên là bột của mình nó không bị dính đâu. Đậy kín lại để bột nó không giữ ẩm á. Mình sẽ lấy ra riêng một viên để vo lại. Cán cho mỏng ra. Phủ chút xíu bột khô, ít thôi, đừng có nhiều quá. Vậy là được nè. Tương tự các bạn cũng lấy thêm một viên bột nữa. Mình lấy lần 2-3 viên cũng được, nhưng đừng có lấy ra nhiều, bột sẽ bị khô thì bánh nó không ngon. Cán cho mỏng cho 2 cái viên bột bằng nhau á. Để một chút nữa mình sẽ làm cái bánh hình tròn. Rồi, vậy là được rồi nè. Cái bề láng thì mình cho ra ngoài. Mỗi một cái bánh thì các bạn có thể múc 1 muỗng canh nhân hoặc là 1,5 muỗng cà phê cũng được. Túm đều lại. Đây là cái bánh hình tròn, cho nên là mình dùng 2 cái miếng bột gặp lại với nhau. Rồi bây giờ mình sẽ xếp nha. Xếp ở bên ngoài. Các bạn cứ xếp tương tự mình vậy nè. Từng mép bột á, mình kéo lên xong rồi cái mình xếp nó lại cho nó dính. Như vậy á, thì nó ra cái hình tai bèo á, giống như là cái nón tai bèo vậy. Cách này thì mình thấy đẹp hơn. Chút nữa mình sẽ làm thêm một cái cách bánh quay dạt bình thường nữa. Vậy là xong rồi nè. Rồi bây giờ các bạn cũng cho nhân vô. Rồi mình sẽ xếp nó lại nha. Đây là cái kiểu bánh xếp thông thường nè. Cứ xếp chặt các mép. Xếp từng miếng bột vô vậy nè. Các bạn có thể ngừng lại để xem chi tiết hơn. Mình sẽ làm hơi nhanh chút xíu để cho video được rút ngắn hơn. Làm xong hết rồi, đây là cái bánh cuối cùng. Nếu như các bạn thích cái loại nào thì có thể chọn loại đó. Rồi xong rồi nè. Tổng cộng mình được bao nhiêu đây bánh? Cũng nhiều lắm á. Bây giờ đi chiên luôn. Cho dầu hơi nhiều một chút. Khi dầu nóng sôi thì các bạn hãy thả bánh vô. Cho bánh vô thì mình để ở mức lửa trung bình. Bánh này thì nhân nó chín rồi, cho nên là các bạn chỉ cần chiên cho phần bột nó vàng giòn nữa là được. Mình xoay qua xoay lại vậy nè, để cho bánh nó vàng đều. Chiên lửa vừa thì cái bánh nó vàng từ từ, nó sẽ giòn được lâu. Mình trở qua trở lại vậy nè. Bánh nào vàng thì mình sẽ vớt lên. Rất là giòn. Nhìn cái bánh rất là hấp dẫn ha. Nó tròn tròn xinh xinh gì đâu á. Vớt lên hết luôn. Tương tự thì các bạn thả tiếp những cái bánh còn lại vào chiên. Nếu như ăn hết thì các bạn chiên luôn một lần. Còn mình ăn không hết thì mình chỉ ăn tới đâu thì mình chiên đến đó cho nó vàng. Chút nữa mình sẽ chia sẻ cái cách để bảo quản bánh. Phần bánh đã chiên vàng giòn, để cho ráo dầu mình sẽ cho qua dĩa. Rồi những cái bánh còn lại mà các bạn ăn không hết á thì vẫn cho vào chảo dầu để mình chiên nha. Nhưng mà cái bánh này mình không chiên đến vàng. Mình chỉ cần chiên cho cái bề mặt bột nó hơi cứng nhẹ thôi. Vậy là được rồi đó. Vừa thấy cứng cứng. Cái cách này thì mình thấy bảo quản bánh được lâu. Mà khi mình lấy bánh ra, bánh vẫn còn nguyên vẹn, không có bị móp méo á. Đây, những cái bánh mình đã chiên sơ nè. Và ăn bánh này thì có thể ăn cùng với tương ớt, mayonnaise. Mình trang trí một chút xíu cho nó đẹp nha. Các bạn có thể ăn không vẫn ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh xếp hay là bánh quay dạt với nhân thịt đậm đà. Lớp bột thì giòn rụm cùng với tạo hình bắt mắt nè. Nhìn hấp dẫn quá ha. Những bé nhỏ rất là mê luôn á. Nhìn y chang như là cái bánh tai bèo vậy á. Y chang như là cái nón tai bèo. Lớp bột thì giòn và có độ xốp. Các bạn cho dầu hoặc là bơ vào trong bột
Có thể cho 2 loại hoặc là mình chọn một trong hai cũng được. Đây, phần nhân cũng ngon nữa ha. Lớp bột thì mỏng, giòn rụm luôn á. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử nha. Chấm với tương ớt nè. Mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Giòn rụm luôn các bạn. Lớp bột giòn giòn và xốp xốp. Phần nhân thì mình thấy rất là đậm đà luôn, không có quá nhạt đâu. Ăn cũng vừa miệng á. Nấm mèo thì giòn giòn nè, béo và thơm mùi bơ nữa. Mình thấy công thức này bánh ngon và dễ làm. Chỉ cần một loại bột mì đa dụng thôi. Mà các bạn dùng hiệu nào cũng được, không cần phải nhất thiết giống cái hiệu bột của mình nha. Ngon quá. Cái này mà mình ăn không cũng ngon luôn á. Rồi những cái bánh còn lại nè, mình sẽ sắp vào trong hộp. Các bạn sẽ chờ cho nó nguội, rồi cái mình đậy kín để vào ngăn đông tủ lạnh. Mình có thể để được 2 đến 4 tuần lễ nha. Khi nào ăn thì các bạn đem ra mình chiên vàng lại là mình ăn được rồi. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ những video của mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.